Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đêm khuya, đột nhiên có một tin nhắn đến. Thành phố xảy ra vụ án giết người. Hung thủ đang chạy trốn, xin người dân hãy đóng cửa lại và đừng ra ngoài. Lúc này có người gõ cửa. Chào cô, quản lý đến kiểm tra cửa. Sau khi gõ cửa, có người đứng sau cánh cửa nói. Tôi không trả lời. Đang chuẩn bị ra mở cửa, thì trong đầu bỗng nhớ đến tin nhắn vừa nhận được. Cẩn thận! Tôi nhìn qua mắt mèo, quan sát tình hình trong hành lang. Người bên ngoài mặc đồng phục an ninh khu phố. Anh ta đội mũ và đeo khẩu trang. Tôi đang do dự không biết có nên mở cửa không, thì mắt mèo đột nhiên tối đen. Có phải đèn trong hành lang đã tắt rồi không? Lúc này, một tiếng thở yếu ớt vang lên qua cánh cửa. Tim tôi nhảy lên tận cổ họng. Đột nhiên nhận ra không phải đèn trong hành lang tắt, mà là người ngoài cửa, đang ghé mặt vào mắt mèo trước cửa nhà tôi. Lúc này mắt tôi đang nhìn anh ta. Tôi giật mình, không dám động đậy. Bởi vì tôi chợt nghĩ, quản lý khu chúng tôi đi làm, vẫn luôn không vui vẻ. Quản lý đã đình công lâu rồi, hôm nay lại đột nhiên muốn đến nhà kiểm tra cửa. Người kia thấy trong nhà tôi không có động tĩnh gì, liền quay người gõ cửa nhà đối diện. Chào anh, quản lý đến kiểm tra cửa. Giọng của anh ta vang vọng trong cầu thang vắng vẻ. Tôi là 501, đối diện là 502. Sống ở 502 là một người đàn ông khoảng 30 tuổi. Thỉnh thoảng cũng gặp nhau trong thang máy, nhưng anh ấy rất tốt. Đôi khi thấy tôi để rác ở cửa, chưa kịp đi vứt rác, anh ấy sẽ tiện tay mang xuống. Quản lý gõ cửa mấy lần. Không lâu sau, người đàn ông bên cạnh mở cửa. Cửa đóng lại. Hành lang lại yên tĩnh. Trông họ không có gì bất thường. Lẽ nào thực sự là người của quản lý? Nhưng sao quản lý lại đến nhà kiểm tra muộn như vậy? Tôi càng nghĩ càng thấy không đúng. Liền lấy điện thoại mở nhóm chat các chủ hộ ra, muốn xem có bỏ lỡ tin gì không. Kết quả trong nhóm cũng không có ai nói chuyện. Tôi đang ở một khu phố mới. Tòa nhà tôi ở là gần nhất. 1 tầng 2 hộ, tổng cộng 6 tầng. Vị trí xa xôi, giao thông bất tiện, vì vậy không có nhiều người sống ở đây. Trong đơn nguyên chỗ tôi, chỉ có 4 đến 5 hộ sống. Không nhận được tin nhắn nào của quản lý. Tôi tắt điện thoại. Lúc này điện thoại hiện lên có người kết bạn với tôi. Người đó là 502, người đàn ông sống đối diện nhà tôi. Nội dung kết bạn là: chào cô, tôi là hàng xóm đối diện. Xin hỏi tối nay có quản lý đến kiểm tra cửa nhà cô không? Người quản lý vừa vào nhà anh ấy lại kết bạn rồi hỏi tôi là chuyện gì vậy? Tôi nhất thời ngây ra. Tôi không có chấp nhận lời mới kết bạn ngay. Tôi định nhắn riêng trước, hỏi em gái sống ở tầng dưới. Em gái dưới tầng là sinh viên. Bởi vì trước đây lấy nhầm hàng chuyển phát nhanh, nên tôi có kết bạn với em ấy. Nếu quản lý đến nhà kiểm tra, theo lý mà nói, phải là từ dưới lên trên. Mặc dù không loại trừ việc anh ta sẽ đi từ trên xuống, nhưng tôi cũng có thể hỏi trước về sự an toàn. Xin chào, chị là hàng xóm tầng trên. Chị muốn hỏi một chút, tối nay quản lý có đến nhà em kiểm tra cửa không? Tôi cầm điện thoại đợi rất lâu, vẫn không đợi được câu trả lời từ bên kia. Nhìn đồng hồ đã gần 10 giờ tối rồi. Không phải em ấy ngủ rồi đấy chứ? 502 cũng không tiếp tục gửi tin nhắn. Lúc đó tôi chợt nhận ra, hình như quản lý đã vào 502 lâu rồi. Kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ có mất hơn 20 phút không? Lúc đó tôi đứng gần cửa phòng, không nghe thấy tiếng ai đi ra từ 502. Tôi lại ghé vào mắt mèo xem. Hành lang bên ngoài hoàn toàn tối đen. Tôi nhanh chóng không nhìn nữa. Lúc này điện thoại hơi rung. Là tin nhắn từ em gái tầng dưới. Con bé trả lời: có ạ, quản lý vừa kiểm tra nhà em xong. Tôi thầm thở phào nhẹ nhõm. Xem ra tôi đã bị ảnh hưởng bởi tin tức hôm nay, mà có hơi sợ mình bị hại. Thật là đáng sợ. Tôi lại nhìn vào tin nhắn trên điện thoại lần nữa. Vừa nhìn, tôi cứ luôn cảm thấy có chỗ nào không đúng, nhưng lại không nói được. Quản lý đã ở trong đó gần nửa tiếng rồi. Rốt cuộc là kiểm tra cửa gì mà mất nhiều thời gian như vậy? Tôi lại gửi tin nhắn cho em gái ở tầng dưới. Xin lỗi vì đã làm phiền em lần nữa. Chị hỏi chút, quản lý kiểm tra cửa nhà em mất bao lâu? Chắc là nửa tiếng ạ. 5 chữ ngắn ngủn. Tôi đọc nhưng trong lòng lại phát cáu. Cuối cùng tôi cũng phát hiện ra chỗ nào không đúng rồi. Tôi mở lịch sử trò chuyện trước đó. Em gái dưới lầu là sinh viên, đã từng nhắn tin cho tôi. Bất kể gửi cái gì, em ấy đều luôn thêm dấu chấm câu phía sau. Nhưng hai tin nhắn lần này rất ngắn gọn, không có dấu chấm câu.
Tôi đang nghĩ, thì trong hành lang đột nhiên có tiếng mở cửa. Tôi nhanh chóng ghé sát cửa xem. Người quản lý đã ra rồi. Anh ta quay lưng rời đi. Chẳng mấy chốc, anh ta đã biến mất trong mắt mèo. Ngay sau đó có tiếng thang máy mở rồi lại đóng. Sau đó, không có âm thanh nào khác nữa. Tôi nhìn đồng hồ. Từ lúc anh ta vào cho đến khi đi ra, vừa đúng 31 phút. Tương tự như những gì em gái ở tầng dưới nói. Lẽ nào tôi thực sự đáng nghi quá nhiều rồi sao? Tôi tiếp tục ghé vào cửa quan sát một lúc. Sau khi xác định không có gì bất thường mới quay vào. Khu phố vào ban đêm rất yên tĩnh. Nghĩ đến tin tức tối nay, tôi không ngủ được. Cửa đơn nguyên là cửa sắt. Ra vào đều phải quẹt thẻ. Tiếng mở cửa sắt rất lớn. Nhưng tôi đã đứng trên bệ cửa sổ rất lâu rồi, cũng không nghe thấy tiếng đóng cửa. Lẽ nào người quản lý vẫn chưa đi? Nhưng tầng 6 không có người ở. Dù anh ta có gõ cửa một vòng từ tầng 6 xuống tầng 1. Cũng không tốn mấy thời gian. Rất nhanh, một ý nghĩ khủng khiếp xuất hiện trong đầu tôi. Người đàn ông tự xưng là quản lý vẫn còn ở trong tòa nhà chúng tôi. Lúc này em gái tầng dưới lại gửi tin nhắn đến. Em ấy sống ngay bên dưới tôi. Số phòng là 401. Xin lỗi chị nhé. Vừa rồi em đang tắm, không cầm được điện thoại. Là bạn trai em trả lời tin nhắn của chị. Lần này có dấu chấm câu. Hai phong cách hoàn toàn khác nhau. Xem ra là tôi trách lầm em ấy. Tôi còn chưa trả lời, em ấy lại gửi tin nhắn đến. Chị ơi, chị có xem tin tức hôm nay không? Thật đáng sợ. Vẫn may trong khu phố chúng ta còn có quản lý đến kiểm tra cửa. Đúng rồi, chị vẫn chưa biết nhỉ. Quản lý mới khu phố chúng ta. Chú Vương ở tầng 1 chính là đội trưởng đội quản lý. Hóa ra là chú Vương ở tầng 1. Vậy chú ấy không ra khỏi tòa nhà là chuyện rất bình thường rồi. Rốt cuộc tôi đang nghĩ gì thế? Tự làm mình sợ không ngủ được. Tôi trả lời, cảm ơn em nhé. Cũng muộn rồi, em ngủ đi nhé. 401 lập tức gửi một tin nhắn khác đến. Vâng chị, bọn em ngủ đây. Chị cũng nghỉ ngơi sớm đi nhé, chúc chị ngủ ngon. Tôi lại kiểm tra nhóm chủ hộ. Tin nhắn cuối cùng trong nhóm là do chú Vương gửi vào buổi sáng. Lúc 8 giờ sáng, chú ấy đã gửi dự báo thời tiết hôm nay trong nhóm. Chú ấy nhắc mọi người một cách ấm áp rằng tối sẽ có dông bão, bảo chúng tôi nhớ kéo quần áo trên sân thượng. Mà xui cười khiến gì, tôi lại mở ảnh đại diện của chú Vương và gửi lời mời kết bạn cho chú ấy. Không ngờ chú ấy lại chấp nhận ngay. Chào chú Vương, con là hàng xóm trên tầng. Con muốn hỏi chút, tối nay có nhóm quản lý đến kiểm tra cửa à? Chú Vương cũng nhanh chóng trả lời, đúng. Không phải nói là có kẻ giết người biến thái sao? Nhóm quản lý đến để kiểm tra. Giờ con có đang ở nhà không? Chú sẽ lên ngay. Vậy chú đã đến 401 chưa? Là thế này, lần trước con mượn máy sấy tóc của em gái dưới tầng, con muốn trả lại. Nhưng gửi tin nhắn và gọi điện, em ấy đều không trả lời. Vậy là con bé không có ở nhà. Chú rồi. Vừa gõ cửa cũng không mở. Giờ con có ở nhà không? Để chú lên. Nhận được tin nhắn này, điện thoại của tôi suýt rơi xuống đất. Sao chú Vương lại nói 401 không có nhà? Nhưng rõ ràng 401 nói là chú Vương đã đến nhà em ấy rồi. Một người nói đã đến, một người lại nói chưa đến. Cái quái gì thế này? Trong hai người họ, nhất định có một người nói dối. Thấy tôi không trả lời, chú ấy lại gửi tin nhắn đến. Con sống ở 501 phải không? Con có ở nhà không? Ở nhà thì chú lên. Tối nay mà không kiểm tra xong thì quản lý cũng không giao ban được. Bọn chú đều phải đăng ký. Thấy tin nhắn chưa? Chú sẽ lên ngay. Giờ chú ra ngay. Lát nữa nhớ mở cửa nhé. Thấy tôi không trả lời, chú ấy vội gọi cho tôi. Tôi không nghe máy. Chú Vương sống ở 101, là ông già vừa nghỉ hưu. Vừa tròn 60 tuổi, sức khỏe tốt. Giọng nói lớn, nhiệt tình. Trông lúc nào cũng vui vẻ. Nhưng lần này là sao đây? Từ tin nhắn của chú ấy, tất cả đều mang đến cảm giác cấp bách và áp bức. Để an toàn, tôi đã trả lời thẳng. Xin lỗi chú Vương, hôm nay con không có ở nhà, tôi qua chỗ bạn học rồi. Ngày mai chú lại đến kiểm tra được không à? Không phải con vừa nói muốn xuống trả lại máy sấy tóc sao? Em ấy ở nhà, con sẽ đem đi trả tối nay. Kết quả là em ấy lại không có nhà. Vậy thì hôm khác con sẽ trả máy sấy cho em ấy. Sau khi tin nhắn được gửi đi, bên phía chú Vương cũng không trả lời nữa. Như vậy xem ra, chú Vương và 401, rõ ràng chú Vương có gì không đúng hơn. Nhưng tôi không có bằng chứng, cũng không thể nói không đúng ở đâu. Tôi đau đầu quá. Thôi bỏ đi, tạm không nghĩ vội. Dù sao cho đến bây giờ, hình như cũng không có chuyện gì xảy ra. Cho nên những gì tôi có thể làm bây giờ là bảo hàng xóm cẩn thận chút. Bảo họ đóng cửa sổ lại, đừng tự ý ra ngoài. Tôi đã gửi một lì xì trong nhóm. Tôi chúc mọi người cuối tuần vui vẻ. Ai nhận được lì xì chứng tỏ người đó chưa ngủ. Tôi sẽ nói chuyện riêng với người đó. Bảo người đó đóng cửa, đừng ra ngoài. Trong tòa nhà này, chỉ có chú. Tầng 5 chính là tôi và người đàn ông ở nhà đối diện. Tầng 6 không có người ở. Trước đây tôi gửi lì xì trong nhóm.
Chưa đến 1 phút sẽ có người nhận. Nhưng lần này tôi đã gửi lì xì đi được 5 phút rồi. Không có ai nhận lì xì hết. Tôi liếc nhìn thời gian. Đã gần 11 giờ rưỡi rồi. Chị gái 301 sẽ không ra ngoài dắt chó đi dạo nữa nhỉ? Trước đó có một vụ chó cắn trẻ em. Chị gái ở tầng 3 lo lắng người trong khu phố sợ chó, nên gần đây đã thay đổi thời gian dắt chó đi dạo thành ban đêm. Nhiều lần lúc 12 giờ đêm, tôi nghe thấy tiếng chị ấy mở cửa sắt ở tầng dưới. Nhìn đồng hồ chắc chị ấy đã dắt chó đi dạo xong và về nhà rồi. Nghĩ đến đây, tôi lập tức kết bạn với chị ấy. Chờ vài phút, bên kia vẫn chưa có phản hồi gì. Không từ chối cũng không chấp nhận lời mời kết bạn. Lẽ nào chị ấy ra ngoài không mang theo điện thoại sao? Đột nhiên có tiếng sấm ầm ầm. Tôi mới nhớ ra, sáng chú Vương có gửi dự báo thời tiết trong nhóm. Chú ấy nói trời sẽ mưa to vào buổi tối, nên có thể chị gái ở tầng 3 đã xem dự báo thời tiết. Tối nay mới không dắt chó đi dạo. Sắp đến 12 giờ rồi. Nếu chị ấy không ra ngoài dắt chó đi dạo, rất có thể là đã ngủ rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Ngủ thôi, không nghĩ nữa. Nhưng vừa nằm xuống giường chưa được 5 phút, lại có thông báo tin nhắn. Lần này là 502 gửi. Còn gửi lời mời kết bạn cho tôi. Chào cô, tôi chỉ muốn hỏi, cậu có thấy tối nay có gì không ổn không? Đọc được tin nhắn này của anh ấy, tôi đã nhanh chóng chấp nhận lời mời kết bạn. Sau đó hỏi anh ấy, sao anh lại nói như vậy? Tối nay cô có nghe thấy tiếng chó sủa ở tầng 3 không? Phải rồi, tôi mới nhớ ra. Chị gái tầng 3 nuôi 2 con chó. Tôi thường nghe thấy tiếng chó sủa vào giữa đêm. Tôi nghĩ kỹ lại. Thực sự không nghe thấy tiếng chúng sủa tối nay. Tôi tiếp tục đáp. Liệu có phải là ngủ rồi không? Tiếng sấm vừa rồi lớn như vậy, tai chó lại rất nhạy cảm. Tiếng sấm đó hẳn là đã đánh thức nó từ lâu rồi. Đúng vậy, vừa nãy có mấy tiếng sấm. Tôi đóng chặt cửa sổ cũng bị dọa sợ. Nhưng ngay cả như vậy, cũng không nghe thấy tiếng chó sủa ở tầng 3. Vậy ý anh là gì? Có thể là ý mà cô đang nghĩ. Nghe anh ấy nói vậy, tóc tôi dựng đứng. Ý mà tôi đang nghĩ đó, chú chó ở tầng 3, nó chẳng lẽ thực sự có kẻ rước người vào tòa nhà của chúng tôi rồi sao? Không phải chứ, chúng ta báo cảnh sát đi. Vừa gõ xong câu này, liền có tiếng sấm lớn. Sau tiếng sấm, trong cửa sổ đóng kín có 2 tiếng chó sủa. Lại là báo động giả. Anh nghe xem, có tiếng chó sủa ở tầng 3 rồi. Có thể là lúc có tiếng sấm đầu tiên, nó vẫn chưa tỉnh. Lúc này, nó tỉnh rồi. Anh có nghe thấy không? Tối nay xảy ra án mạng ở chợ Thành Tây. Kẻ rước người vẫn chưa bị bắt. Rất có thể là người trước cửa. Hơi kích thích đó. Đây không phải là Trinh Lao hạng nhất sao? Chị yên tâm đi, tôi đã từng luyện rồi. Hắn có gel, tôi cũng có. Tôi còn đang tự vệ đây. Chị đừng sợ, không phải chị vừa nói 502 cũng ở nhà sao? Chị bảo anh ta giúp tôi thu hút sự chú ý. Tôi hoàn toàn có thể chế ngự được hắn. Tôi còn có nước ớt tự làm nữa. Xịt một cái, hắn sẽ lên trời Tây luôn. Bình thường chị cảm thấy tiểu Triệu phòng 402 là một chàng trai tinh thần. Không ngờ đầu óc của thật rất thần kinh. Những lúc như thế này, cậu ta lại muốn lên đánh đơn. Tôi tiếp tục khuyên cậu ta, cậu đừng lên đây, đừng làm loạn, hắn đang nhắm vào tôi. Cậu không đánh lại hắn đâu, lát nữa lại tự đưa mình vào nguy hiểm. Nhưng bên kia không trả lời nữa. Thằng nhóc này không phải đã thu dọn đồ lên đây rồi đấy chứ? Tôi nhanh chóng nói với 502 chuyện này. Tiếng đập cửa vẫn tiếp tục. Cho đến khi có người lên, hình như tôi cũng không còn sợ hãi nữa. Tôi nhìn về phía mắt mèo. Một cái nhìn khiến tôi sợ hết hồn. Người ngoài cửa toàn thân đầy máu. Hắn không phải chú Vương, mà là bạn trai của em gái 401 ở tầng dưới. Tôi không biết tên đầy đủ của hắn. Em gái dưới lầu gọi hắn là Tiểu Bân. Hắn cầm một con dao trên tay trái. Lúc này tay trái hắn cầm dao, cứ nhìn thẳng vào mắt mèo nhà tôi. Hắn há to miệng không biết đang nói cái gì. Người ngoài cửa lại toàn thân đầy máu, trông rất quỷ dị. Trong ấn tượng của tôi, cặp đôi ở tầng dưới có quan hệ rất tốt. Em gái 401 vui vẻ hoạt bát. Năm nay em ấy mới là sinh viên năm 2. Bình thường em ấy ở lại trường, cuối tuần mới về ở chung với bạn trai. Tiểu Bân trông cũng giống một chàng trai hiền lành. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra với hắn. Sao hắn lại biến thành bộ dạng này? Máu trên người hắn có phải là của em gái dưới tầng không? Còn nữa, tin tức về vụ giết người ở chợ Thành Tây hôm nay có liên quan gì đến hắn không? Người luôn ở trước cửa nhà tôi là hắn. Như vậy chú Vương nói muốn lên đây tìm tôi trước đó, đi đâu rồi?
Chú Vương, con đó không? Bên ngoài, tiếng mưa và tiếng sấm không ngớt, trộn lẫn với tiếng hét của người đàn ông ngoài cửa. Trong hành lang ồn ào. 402 chắc là không ngốc đến mức đi thang máy lên đâu nhỉ? Vừa nghĩ xong câu hỏi này, thang máy liền dừng ở tầng 5. Tôi vừa xác nhận qua tin nhắn với 502. Nếu 402 thực sự lên, cậu ta sẽ có động tĩnh ngoài cửa. Ví dụ như đã báo cảnh sát rồi. Thu hút sự chú ý của Tiểu Bân trước, sau đó đợi đến khi 402 và Tiểu Bân căng thẳng. 502 sẽ ra mặt giúp 402 cùng nhau khống chế hắn. Quả nhiên Tiểu Bân ở cửa đã bị tiếng thang máy thu hút sự chú ý. Hắn quay đầu lại, nhìn về phía thang máy. Chính vào lúc này, phía sau Tiểu Bân đột nhiên xuất hiện một bóng người. Cậu ta một cước đá mạnh về phía Tiểu Bân đầy máu. Cú đá này của 402 không nhẹ, vừa nhìn liền xuống tay luôn. Họ đang ở điểm mù của mắt mèo. Tôi không thể thấy được bên ngoài xảy ra chuyện gì. Chỉ mơ hồ có tiếng đánh nhau. Nhưng nhìn vào tình hình vừa rồi, rõ ràng là 402 đã thắng. Xem ra Tiểu Bân hoàn toàn không phải đối thủ của cậu ta. Thấy 502 đối diện mở cửa, tôi cũng rất muốn lên giúp đỡ. Nhưng liếc nhìn con reo dưới sàn, trong đầu tôi lặp đi lặp lại tình huống vừa rồi. Chờ đã, ánh mắt Tiểu Bân cứ gõ cửa nhà tôi. Không phải là ánh mắt giận dữ, không phải ánh mắt đỏ ngầu đầy sát khí, mà là ánh mắt sợ hãi. Sao có thể là sợ hãi chứ? Hắn đang sợ điều gì? Vừa rồi hắn cầm reo bằng tay trái. Tiểu Bân không thuận tay trái. Vậy sao hắn lại cầm reo bằng tay trái? Con reo này không lớn, là loại reo thường dùng để gọt vỏ trái cây. Khi hắn nằm bò trước cửa nhà tôi, sao 502 có thể nhìn thấy Tiểu Bân cầm con reo này từ trong bóng tối chứ? Hơn nữa còn trong tình huống tôi đã cắt camera giám sát nhà anh ta. Anh ta lại nói là nhìn thấy trong camera giám sát. Anh ta đang nói dối. Có lẽ chỉ có một lý do khiến anh ta nói dối. Chính là con reo này là của 502. Là 502 đưa cho Tiểu Bân. Toàn bộ sự việc đột nhiên trở nên rõ ràng. Nửa đêm chú Vương nhận được tin nhắn về vụ giết người xảy ra trong thành phố. Vẫn chưa bắt được hung thủ. Cho nên khi nhận được thông báo phải kiểm tra cửa mỗi nhà xuyên đêm, chú ấy bắt đầu kiểm tra từ tầng trên cùng xuống tầng 1. Cho nên ở tầng 5 sẽ đến nhà tôi trước, cuối cùng đến 502. Chú ấy gõ cửa nhà tôi. Tôi không mở, chú Vương nghĩ tôi không có ở nhà, nên đã đến 502 bên cạnh. Có thể chú Vương đã bị giết hại khi vào 502, cho nên người đi ra phía sau. Chắc là 502 đã thay quần áo bảo vệ. Hắn mặc quần áo của chú Vương, đội mũ và đeo khẩu trang đến 401. Giết hại bạn gái trước mặt Tiểu Bân. Đây cũng là lúc tôi gửi tin nhắn đầu tiên cho 401. Em ấy trả lời tin nhắn với lý do kỳ lạ. Cho nên lúc đó, người trả lời tin nhắn của tôi là 502 đang cầm điện thoại của 401. 502 đã giết em gái 401 ngay tại chỗ. Sau khi khiến Tiểu Bân bị thương không cách nào chống cự, lại ném cậu ấy đến trước cửa nhà tôi, thậm chí còn cắt lưỡi cậu ấy. Cho nên cậu ấy chỉ có thể hoảng sợ gõ cửa khi đến trước cửa nhà tôi, mà không thể nói được một lời nào. Cho nên, con reo kia thật sự là do 502 đặt vào tay cậu ấy. Nhưng hắn làm như vậy để làm gì? Xong rồi. Vậy 402 đang chiến đấu bên ngoài không phải rất nguy hiểm sao? Cậu ta tưởng 502 đang giúp cậu ta, nhưng thực ra 502 lại đến để giết cậu ta. Tôi nhanh chóng hét lên. Người sống ở 502 là hung thủ. Mau chạy đi, mau chạy đi. Tôi hét mấy tiếng. Bên ngoài cũng không có phản hồi gì. Tôi nín thở, nhìn qua mắt mèo, nhưng không thấy gì cả. Bên ngoài, ngoài tiếng mưa gió thì không nghe thấy gì khác. Tôi không dám ra ngoài. Đột nhiên, ngay dưới cửa nhà tôi có tiếng gõ cửa. Có người đang gõ nhẹ cửa nhà tôi. Từng cái một, rất yếu ớt. Ai thế? Tôi run rẩy hỏi. Người đó lại đập 2 cái vào cửa nhà tôi. Tôi, mở cửa. Là giọng của 402. Cậu ta không sao, tốt quá rồi. Hai người họ đâu? Tôi hỏi, chị cho ông đây vào trước rồi nói. Mẹ nó, tôi sắp bị thằng nhóc đó đâm chết rồi. Ai? Chị nói xem còn ai vào đây nữa. Thằng sống ở 502, uống nhầm thuốc rồi. Tôi tưởng anh ta giúp tôi đối phó với kẻ giết người đó chứ. Ai ngờ anh ta lại dùng reo đâm tôi. May mà tôi phản ứng nhanh. Vậy 502 đâu? Tôi hỏi. Không biết, tôi đâm anh ta 2 nhát. Thằng đó sao có thể là đối thủ của tôi? Tôi đánh anh ta chạy mất rồi, chị mau mở cửa đi, còn không cho tôi vào. Đợi anh ta quay lại thì tôi xong đời luôn. Tôi lạnh lùng tiếp tục quan sát qua cửa một lúc. Thật sự không nghe thấy gì khác.
Cuối cùng tôi cũng mở cửa. Tôi diễn với kẻ đang nằm trên sàn. 2 người còn lại là do cậu rớt phải không? Tôi phải cảm ơn cậu rồi, đã cho tôi một cơ hội tốt như vậy. Nếu không, tôi đã không có cơ hội rớt tên khốn đó. Mới chuyển đến khu phố này không lâu, tôi đã phát hiện ra điều dị thường của 402. Trước mặt hắn có vẻ là người bình thường, nhưng hắn luôn làm những chuyện không ai biết. Lúc đầu trong khu có rất nhiều mèo hoang nhỏ, nhưng dần dần tôi phát hiện những con mèo hoang nhỏ đó ngày càng ít đi. Hôm trước tôi đổ thức ăn cho mèo ở góc dưới nhà. Mấy ngày rồi cũng không có mèo đến ăn. Tôi biết là đã có chuyện. Tôi ngồi canh, vài ngày sau mới phát hiện ra là người phòng 402. Hắn lặng lẽ bắt mèo hoang trong khu phố, sau đó mang về nhà tra tấn chúng đến chết. Không chỉ vậy, hắn còn livestream không lộ mặt. Hắn ngược đãi, dắt mèo còn trước livestream. Cách tàn nhẫn nhất hắn đều có thể nghĩ ra. Loại người này sinh ra đã có nhân cách chống đối xã hội. Tôi quá thích. Sau đó tôi tìm được phòng livestream của hắn. Trong phòng livestream của hắn, tôi hướng dẫn hắn giải phóng bản chất dưới hình thức ẩn danh. Nhưng mục tiêu của tôi chỉ là biến hắn thành con gieo của tôi, để hắn rớt tên khốn đó. Hắn lại hại người vô tội. Chỉ riêng điều đó, hắn đã đáng chết rồi. Cuối cùng hôm nay, hắn nói hắn phải làm một việc lớn. Tôi đã ở trên tầng từ sớm nhìn hắn ra khỏi cửa. Hắn cải trang. Trên lưng còn có một cái ba lô màu đen. Tôi biết cái ba lô đó, tất cả đều là công cụ gây án của hắn. Tôi lặng lẽ cắt dây camera giám sát của 502, cũng cải trang một chút và ra ngoài. Tôi đi theo hắn. Cùng đến chợ Thành Tây. Tên khốn hại tôi và mẹ tôi cũng ở Thành Tây. Nhưng 502 là một kẻ hèn nhát. Hắn chỉ rớt mèo, chưa từng rớt ai. Trong lúc xuống tay, hắn do dự, hắn đánh rơi con gieo và bỏ chạy. Cuối cùng vẫn bị tôi đâm nhát gieo cuối cùng. Tôi bắt chước cách hắn gây án. Rất cha dượng của tôi. Cha dượng tôi là một tay cờ bạc. Tôi cờ bạc như mạng sống, cảm thấy rất sướng. Ha ha ha. Triệu Đông Tân phòng 402, nhân cách mèo mó, là nhân cách chống đối xã hội. Từ nhỏ hắn đã ngược đãi chó mèo, cho đến khi nảy ra ý nghĩ giết người. Hắn đã thực hiện kế hoạch giết người vào tối hôm trước. Nạn nhân tên là Chu Cường, là một người bán hàng ở chợ. 55 tuổi, chết ngay tại chỗ. Triệu Đông Tân chạy trốn đến khu phố nơi mình sống. Đúng lúc gặp phải quản lý đến nhà kiểm tra phòng, thế là hắn đã giết hại người quản lý và người vợ đi cùng ông ấy kiểm tra phòng. Đường Hạo phòng 502 nhân cơ hội này đã bắt chước gây án, giết một cặp đôi sống ở 401. Cuối cùng 2 người Triệu Đông Tân và Đường Hạo gặp nhau ở hành lang. Triệu Đông Tân đâm chết Đường Hạo ngay tại chỗ. Triệu Đông Tân cũng bị thương. Hắn giả vờ bị thương để nhờ cư dân sống ở 501 giúp đỡ. 501 vừa mở cửa thì bị hắn đè xuống đất. Hắn đập vỡ điện thoại của chủ hộ, muốn giết cô ấy. Nhưng cuối cùng Triệu Đông Tân vì mất máu quá nhiều nên kiệt sức mà chết. Các hộ 501 và 301 là những người sống sót trong vụ này. Hai chúng tôi rất vui vì có thể sống sót.